Chào mừng quý vị đến với buổi thảo luận chuyên sâu của chúng tôi. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một dự án mã nguồn mở đang gây chú ý khá là đáng kể trên GitHub, tên là Browser Reuse. Nguồn thông tin chính của chúng ta hôm nay là trang dự án trên GitHub đấy ạ. Mục tiêu là cùng nhau phân tích xem dự án này thực sự làm gì, cơ chế hoạt động của nó ra sao và điều gì đã khiến nó thu hút một cộng đồng lớn đến vậy với những con số thực sự ấn tượng đấy. Đúng vậy, những con số ban đầu thực sự đáng chú ý. Hơn 71.500 lượt sao và 8.500 lượt fork trên một nền tảng như GitHub thì không phải là chuyện nhỏ đâu. Nó cho thấy một sự quan tâm và có lẽ cả một nhu cầu thực sự trong cộng đồng phát triển đối với những gì dự án này đang cố gắng giải quyết. Là cho phép tự động hóa các tác vụ trực tuyến một cách dễ dàng hơn, kiểu như là mình nói cho máy tính biết cần làm gì trên web và nó sẽ tự tìm cách thực hiện. Dự án này được phát triển bởi một nhóm ở Zurich và San Francisco. Ừm, Điều quan trọng cần nhấn mạnh ở đây là nó không chỉ dừng lại ở việc tự động hóa chỉnh duyệt theo kiểu truyền thống. Thống đâu, như việc điền form hay click nút một cách cứng nhắc ấy. Tham vọng ở đây dường như lớn hơn nhiều, cho phép các tác nhân AI tương tác với môi trường web một cách linh hoạt, có khả năng thích ứng, gần giống với cách con người duyệt web hơn. Điều này mở ra tiềm năng tự động hóa những quy trình công việc trực tuyến phức tạp hơn nhiều so với trước đây. Số mà mình vừa đề cập nhé, 71.5 nghìn sao, 8.5 nghìn fork. Trang GitHub cũng cho thấy có 91 bản phát hành, tức là releases, với bản mới nhất là 0.8.1, được cập nhật chỉ mới gần đây thôi, vào ngày 14 tháng 10 năm 2025. Có vẻ dự án rất năng động. Chính xác. Những con số này không chỉ thể hiện sự phổ biến đâu. Số lượng fork cao nhưng 8.500 ấy, thường là dấu hiệu cho thấy nhiều người không chỉ dùng mà còn muốn tùy chỉnh, xây dựng dựa trên nền tảng của dự án này nữa. Hơn 261 người đóng góp, tức là contributors, cho thấy một cộng đồng mạnh mẽ đang chung tay phát triển, không phải là dự án của một vài cá nhân. Và việc nó được sử dụng bởi hơn 2.100 dự án khác là minh chứng rõ ràng nhất cho tính hữu dụng và giá trị thực tế mà nó mang lại. Bản cập nhật thường xuyên như bản 0.8.1 gần đây cũng khẳng định dự án đang được duy trì và phát triển liên tục, chứ không phải là một dự án bị bỏ rơi. Điều đó thật sự tưởng tượng đấy ạ. Vậy nếu một người nghe, có thể là một lập trình viên hoặc ai đó tò mò về công nghệ này, muốn bắt đầu sử dụng Browser Use thì họ cần làm gì? Phần hướng dẫn Human Quick Start trên trang GitHub có vẻ khá chi tiết. Thay vì đọc từng lệnh một, có lẽ chúng ta tóm tắt quy trình nhỉ? Về cơ bản, người dùng cần có Python phiên bản 3.11 trở lên, một yêu cầu khá phổ biến cho các dự án hiện đại ngày nay. Sau đó họ cần sử dụng một công cụ quản lý môi trường và gói thư viện tên là UV. Đây là một công cụ tương đối mới, nhưng đang được ưa chuộng vì tốc độ và hiệu quả. Đúng rồi, UV. Nó sẽ giúp tạo một môi trường ảo riêng biệt cho dự án và cài đặt gói Browser Use. Nhóm phát triển còn nhấn mạnh nên dùng bản mới nhất vì họ cập nhật gần như hàng ngày, họ dùng từ ship hàng ngày luôn. Việc sử dụng UV thay vì các công cụ truyền thống hơn như pip và venv riêng lẻ cũng là một dấu hiệu thú vị đấy, cho thấy dự án đang áp dụng các công nghệ mới nhất trong hệ sinh thái Python. Nó cũng giúp quy trình cài đặt trở nên gọn gàng hơn. Đúng vậy ạ. Sau khi cài đặt thư viện xong, có một bước khá quan trọng là lấy API key từ một dịch vụ gọi là Browser Use Cloud. Có vẻ như đây là một phần thương mại hoặc là dịch vụ đi kèm của dự án này. Họ có đề cập đến việc người đăng ký mới thì nhận được $10 tín dụng miễn phí. Key này sau đó cần được lưu trữ an toàn, thường là trong một file cấu hình như kiểu .env. Sự xuất hiện của API và cái Browser Use Cloud này gợi ý một mô hình hoạt động khá thú vị. Nó có thể là một dịch vụ tùy chọn, cung cấp hạ tầng được quản lý sẵn, có lẽ bao gồm cả các tính năng nâng cao như cái mà họ gọi là Stealth Browser mà chúng ta sẽ nói tới sau. Khoản tín dụng miễn phí là một chiến lược khá thông minh để khuyến khích người dùng thử nghiệm các tính năng đám mây này mà không cần cam kết tài chính ngay lập tức. Nó làm giảm rào cản ban đầu đáng kể đấy chứ. Vâng, tiếp theo, người dùng cần cài đặt chỉnh duyệt cần thiết, cụ thể là Chromium, thông qua một lệnh tiện ích của Playwright. Playwright thì chắc là một cái tên quen thuộc trong giới tự động hóa web rồi. Cuối cùng, họ có thể chạy thử một đoạn mã Python đơn giản được cung cấp sẵn để kiểm tra, ví dụ như yêu cầu agent tự động truy cập GitHub và tìm số lượng sao của chính dự án Browser Use này. Việc tích hợp với Playwright là một lựa chọn kỹ thuật rất hợp lý. Playwright là một framework rất mạnh mẽ, được Microsoft hậu thuẫn, nổi tiếng với khả năng điều khiển trình duyệt ổn định, hỗ trợ nhiều trình duyệt khác nhau, như là Chromium, Firefox, WebKit và cung cấp API khá là phong phú. Sử dụng Playwright làm nền tảng giúp Browser Use thừa hưởng được những thế mạnh này. Toàn bộ quy trình cài đặt, dù có vẻ nhiều bước, nhưng thực ra khá là tiêu chuẩn đối với các nhà phát triển Python hiện nay thôi. Đó là hướng dẫn cho người dùng thông thường.
Nhưng có một phần thú vị khác là LLM Quick Start. Cái này dành cho việc tích hợp với các mô hình ngôn ngữ lớn, tức là LLM đó. Phần này trông có vẻ đơn giản hơn đáng kể. Theo hướng dẫn, người dùng chỉ cần hướng dẫn một coding agent, ví dụ các công cụ AI hỗ trợ lập trình như Cursor hay có thể là các phiên bản Claude chuyên về code, chỉ cần trỏ nó vào một file tài liệu tên là agents.md trong kho mã nguồn của dự án. Sau đó, họ có thể bắt đầu đưa ra yêu cầu, tức là prompt, bằng ngôn ngữ tự nhiên. À, đây mới thực sự là điểm đột phá tiềm năng. Tôi nghĩ vậy. Khả năng tương tác trực tiếp thông qua các coding agents, sử dụng ngôn ngữ tự nhiên này cho thấy tham vọng rất lớn, làm cho việc tạo ra các tác vụ tự động hóa trở nên trực quan và dễ tiếp cận hơn bao giờ hết. Thay vì phải viết mã Python chi tiết, người dùng thậm chí có thể cả những người không chuyên sâu về lập trình, chỉ cần mô tả họ muốn làm gì, kiểu như hãy đặt giúp tôi món hàng này, hay là tìm thông tin về chủ đề kia và tóm tắt lại. Và LLM kết hợp với Browser Use sẽ thực hiện. Nghe tiện vợi quá nhỉ? Tất nhiên, điều này cũng đặt ra những câu hỏi về độ tin cậy và khả năng kiểm soát nữa. Liệu việc điều khiển bằng ngôn ngữ tự nhiên có đủ chính xác và ổn định cho các tác vụ quan trọng không? Nhưng mà không thể phủ nhận tiềm năng dân chủ hóa việc tự động hóa web mà cái tiếp cận này mang lại. Nó biến việc lập trình, trình duyệt thành một cuộc trò chuyện đúng nghĩa hơn. Một chủ đề không thể không nhắc đến khi nói về tự động hóa web là cuộc chiến dường như không có hồi kết với các hệ thống chống bot. Các trang web ngày càng tinh vi hơn trong việc phát hiện và chặn các truy cập tự động. Vậy browsers đối phó với thách thức này như thế nào ạ? Dường như đây là một trong những điểm nhấn chính của dự án thì phải. Đúng vậy. Đây thường là điểm yếu chí mạng của nhiều công cụ tự động hóa. Trang GitHub giới thiệu một giải pháp khá mạnh mẽ gọi là Stealth Browser Infrastructure, tạm dịch là hạ tầng trình duyệt tàng hình. Nghe khá hấp dẫn đấy chứ. Nghe rất điệp viên. Vậy nó hoạt động ra sao ạ? Theo mô tả thì đây là một hạ tầng được thiết kế đặc biệt để vượt qua các cơ chế phát hiện anti-bot. Thay vì chạy trình duyệt tự động trên máy cục bộ của người dùng, vốn dễ bị phát hiện qua dấu vết như địa chỉ IP này, cấu hình trình duyệt chuẩn hay các hành vi lặp đi lặp lại, thì giải pháp này cho phép chạy các agent trên một môi trường đám mây được tối ưu hóa. À, tức là người dùng chỉ cần thêm một tham số đơn giản là use cloud bằng true khi khởi tạo đối tượng browser trong mã Python, và hệ thống sẽ tự động sử dụng một trình duyệt tàng hình trên cloud luôn ạ. Về cơ bản là vậy. Cái hạ tầng đám mây này có lẽ được quản lý bởi nhóm phát triển Browser Use, sử dụng các kỹ thuật như là xoay vòng IP dân cư, tức là Residential Proxies, rồi tinh chỉnh dấu vân tay trình duyệt, cái gọi là Browser Fingerprinting đó, và có thể cả việc mô phỏng hành vi người dùng tự nhiên hơn nữa, ví dụ như di chuyển chuột ngẫu nhiên hay thời gian gõ phím chẳng hạn, để tránh bị các hệ thống như Cloudflare Bot Management hay Akamai phát hiện. Đây là một lợi thế cạnh tranh đáng kể so với việc tự mình xây dựng và duy trì một hạ tầng chống bị chặn phức tạp như vậy. Và họ còn cung cấp một tính năng khá thú vị là khả năng theo dõi hoạt động của trình duyệt từ xa nữa. Chính xác. Khi agent chạy trên cloud, một cái liên kết sẽ được hiển thị trong console của người dùng. Họ có thể nhấp vào đó để mở một giao diện xem trực tiếp màn hình của cái trình duyệt ảo đó đang làm gì. Điều này cực kỳ hữu ích, không chỉ để giám sát, mà quan trọng hơn là để gỡ lỗi, để debug ấy. Khi một agent AI phức tạp tương tác với web, thì rất nhiều thứ có thể đi sai hướng. Việc nhìn thấy chính xác agent đang bị kẹt ở đâu hay là tương tác sai với yếu tố nào trên trang là vô giá. Hãy xem dự án này có thể làm được những gì cụ thể qua các ví dụ minh họa mà họ cung cấp nhé. Đây thường là phần giúp hình dung rõ nhất về tiềm năng ứng dụng của nó. Trang GitHub có một số bản demo khá trực quan. Ví dụ đầu tiên là tự động điền biểu mẫu. Ai cũng biết việc này tẻ nhạt thế nào rồi. Demo cho thấy agent có thể lấy thông tin từ một file sơ yếu lý lịch, tức là CV, và tự động điền vào các trường tương ứng trên một trang đơn xin việc trực tuyến. Thực sự là một công cụ tiết kiệm thời gian đáng kể đấy ạ. Đúng vậy. Đó là một ứng dụng kinh điển của tự động hóa rồi. Nhưng Browser Use dường như có thể đi xa hơn thế. Ví dụ tiếp theo là mua sắm tạp hóa. Demo minh họa agent tự động thêm một danh sách các mặt hàng ví dụ như sữa, trứng, bánh mì vào giỏ hàng trên một trang web giao hàng tạp hóa như là Instacart chẳng hạn. Điều này đòi hỏi khả năng tìm kiếm sản phẩm, chọn đúng loại và tương tác với giao diện giỏ hàng phức tạp hơn là chỉ điền form đơn thuần. Chính xác. Nó không chỉ là điền dữ liệu vào ô trống, mà còn bao gồm việc hiểu ngữ cảnh, tìm kiếm, lựa chọn và thực hiện một chuỗi hành động có mục đích rõ ràng. Và còn một ví dụ nữa là hoạt động như một trợ lý cá nhân trong việc nghiên cứu. Demo cho thấy agent giúp tìm kiếm các linh kiện cần thiết như CPU, GPU, RAM, vân vân để xây dựng một máy tính cá nhân tùy chỉnh theo yêu cầu cụ thể. Có lẽ là dựa trên một mô tả ban đầu từ người dùng. Các bản demo này
Tuy chỉ là ví dụ thôi, nhưng chúng phác thảo một bức tranh rất rộng về khả năng ứng dụng. Chúng ta đang thấy sự chuyển dịch từ tự động hóa các tác vụ đơn lẻ, lặp đi lặp lại, như kiểu điền form, sang khả năng tự động hóa các quy trình công việc phức tạp hơn nhiều, bao gồm cả nghiên cứu, so sánh, ra quyết định dù là ở mức độ cơ bản, và thực hiện một chuỗi các hành động tương tác trên nhiều trang hoặc nhiều phần của một trang web. Nó gợi ý về một tương lai nơi AI không chỉ trả lời câu hỏi của chúng ta, mà còn có thể chủ động hành động thay mặt chúng ta trên môi trường web để hoàn thành các mục tiêu cụ thể. Về mặt kỹ thuật, việc dự án chủ yếu được viết bằng Python, chiếm tới 99% theo thống kê trên GitHub, làm cho nó dễ tiếp cận với một cộng đồng lập trình viên AI MLOps và tự động hóa rất lớn. Cùng với giấy phép MIT nguồn mở rất thông thoáng, đây là những yếu tố quan trọng thúc đẩy sự chấp nhận và phát triển lan tỏa của dự án này. Như vậy, sau khi xem xét các khía cạnh khác nhau, có thể tóm tắt Browser là một dự án mã nguồn mở đầy tham vọng và đang phát triển rất nhanh chóng. Trọng tâm của nó là trao quyền cho các tác nhân AI khả năng điều khiển trình duyệt web, nhằm tự động hóa một loạt các tác vụ trực tuyến. Chúng ta thấy rõ ràng nó có một cộng đồng ủng hộ đông đảo và năng động, thể hiện qua các chỉ số ấn tượng trên GitHub. Nó cung cấp các tính năng mạnh mẽ, đặc biệt là giải pháp Stealth Browser Infrastructure trên đám mây, được thiết kế để giải quyết vấn đề nhức nhối là bị các trang web chặn. Đúng vậy, và nếu nhìn xa hơn một chút, dự án này nằm ở một giao điểm cực kỳ quan trọng và thú vị của nhiều lĩnh vực công nghệ nóng nhất hiện nay. Trí tuệ nhân tạo này, tự động hóa quy trình này và tương tác người máy trên nền tảng web. Nó không chỉ là một công cụ kỹ thuật đâu, mà còn mở ra những cách tiếp cận mới và đặt ra những câu hỏi sâu sắc về cách chúng ta sẽ tương tác với thế giới số trong tương lai. Vai trò của AI như những trợ lý ảo ngày càng trở nên có năng lực hơn, có khả năng tự mình thực hiện các công việc phức tạp trên web thay cho con người, là một xu hướng mà Browser Use đang tích cực định hình và thúc đẩy. Vậy cuối cùng, tất cả những điều này có ý nghĩa gì đối với người nghe của chúng ta ạ? Ai nên quan tâm đến Browser Use? Tôi nghĩ rằng bất kỳ ai đang phải vật lộn với các công việc lặp đi lặp lại trên web, những người muốn tự động hóa các quy trình làm việc trực tuyến để tiết kiệm thời gian và công sức thì chắc chắn nên để mắt tới dự án này. Các nhà phát triển đang tìm cách tích hợp khả năng tương tác web thông minh vào ứng dụng của họ, hoặc những người đang khám phá ranh giới của việc ứng dụng AI vào thực tế cũng sẽ thấy Browser Use rất hấp dẫn. Nó đáng để thử nghiệm, tìm hiểu sâu hơn và có thể đối với một số người là tham gia đóng góp vào sự phát triển chung của cộng đồng. Một công cụ tiềm năng cho rất nhiều người đây. Và trước khi kết thúc, tôi muốn để lại một suy ngẫm cuối cùng cho người nghe. Khi các công nghệ như Browser Use ngày càng hoàn thiện, cho phép các agent AI mô phỏng hành vi duyệt web của con người một cách tinh vi đến mức có thể vượt qua cả những hệ thống chống bot phức tạp nhất, thì điều gì sẽ xảy ra với ranh giới giữa tương tác của người dùng thật và AI trên không gian mạng? Liệu chúng ta có đến một điểm mà việc phân biệt giữa một người đang mua sắm trực tuyến và một AI đang làm điều tương tự trở nên bất khả thi không? Và khi ranh giới đó mở đi, nó sẽ đặt ra những thách thức và cân nhắc mới nào về mặt đạo đức, về an ninh mạng, về sự tin cậy của thông tin và giao dịch trực tuyến? Đây không phải là những câu hỏi dễ dàng, nhưng chúng là những điều chúng ta cần bắt đầu suy nghĩ khi những công nghệ mạnh mẽ như thế này trở nên phổ biến hơn. Vị đã cùng chúng tôi khám phá sâu về dự án Browser Use trong buổi thảo luận chuyên sâu ngày hôm nay.